Đàm Tùng Vận và Địch Thiên Lâm tái hợp vào sau 5 năm. Hóa ra bộ phim này là một kiệt tác về kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Trong Happy Camp phát sóng tối 24 tháng 2, Đàm Tùng Vận và Địch Thiên Lâm tham gia chương trình với tư cách khách mời. Trong chương trình, hai người vui vẻ lồng tiếng cho công chúa tiểu muội một cách vui vẻ và mang lại tiếng cười cho khán giả. Trên thực tế, đây là lần thứ hai Đàm Tùng Vận và Địch Thiên Lâm đứng chung một khung hình sau 5 năm. Cả hai hợp tác trong một bộ phim truyền hình cũng thành công vang dội vào thời điểm đó. Bộ phim này là Người thừa kế gia nghiệp. Trong bộ phim truyền hình này, Địch Thiên Lâm đóng vai thiên tài mắc chứng tự kỷ Trình Nhạc Lương và Đàm Tùng Vận đóng vai Osmanthus Siang. Cuối cùng, với sự giúp đỡ của Tăng Lan và Quế Hoa Hương, Trình Nhạc Lương đã vượt qua được căn bệnh này và trở thành nhân viên ngân hàng. Nhiều người biết đến Đàm Tùng Vận qua The Legend of Chân Huân và The Best of US, nhưng trong Người thừa kế gia nghiệp, kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận rất đáng chú ý. Đàm Tùng Vận lúc đó mới 23 tuổi, tuy nhiên, khi vào vai Osmanthus Siang bị quân Nhật đối xử bất công, thân thiết với Trình Nhạc Lương, bị tổn thương, ghen tị, đau lòng, thất vọng và những cảm xúc khác, mọi cảm xúc đều được truyền tải rất tốt. Khi nhân vật lớn lên, Đàm Tùng Vận cũng nắm giữ hương thơm của hoa mộc tê từ mọi thời đại và cuối cùng trở thành một cặp với Trình Nhạc Lương. Có thể nói đây là viên ngọc ẩn của Đàm Tùng Vận. Địch Thiên Lâm, với tư cách là một bác sĩ cấp 3, vừa giành được top 3 trong The Birth of an Actor, kỹ năng diễn xuất của anh cũng đã bị nhiều tên tuổi lớn ghi dấu ấn. Sự trưởng thành của Trình Nhạc Lương mà anh ấy chơi từ đầu đến cuối đã mang đến cho chúng ta một Địch Thiên Lâm khác. Điều đáng nói là Địch Thiên Lâm đã từ bỏ lời mời tham gia đoàn phim Cao Lương Đỏ vì Người thừa kế gia hiệp, và chính số phận đã khiến anh đóng vai Yêu Trang Ngao một cách kịch tính trong The Birth of an Actor. Vào thập niên 2010, Địch Thiên Lâm là một trong những sao nam có bước đường phát triển sự nghiệp thuận lợi và nhanh chóng nhất. Với lý lịch xịn sò sau khi bước ra từ lò đào tạo Bắc Ảnh, Địch Thiên Lâm nhanh chóng trở thành cái tên được săn đón bởi các đoàn phim. Địch Thiên Lâm ghi dấu ấn nhờ đóng vai phụ các dự án hot như Kim Chi Ngọc Diệp, Lan Lăng Vương, Thái Bình Luân, Trạch Thiên Ký. Song song đó, anh vẫn mài giũa diễn xuất với các phim chiếu đài văn nghệ. Địch Thiên Lâm được đánh giá cao về nhan sắc lẫn diễn xuất, dễ có thể nổi tiếng nhưng lại không muốn đi con đường lưu lượng. Đó là lý do mà sau nhiều năm, những vai nổi tiếng của anh đều toàn là vai thứ chính. Bên cạnh sự nghiệp ổn định, danh tiếng tốt thì Địch Thiên Lâm còn từng được ủng hộ khi lộ chuyện hẹn hò mỹ nhân Tân chỉ lôi nàng ra phi của Như Ý chuyện. Đó là cho đến thời điểm năm 2019, khi một phút lỡ lời đã khiến cả sự nghiệp của Địch Thiên Lâm bay màu. Vào năm 2019, những ồn ào về việc theo học tiến sĩ của Địch Thiên Lâm tại Bắc Ảnh bắt đầu bùng nổ, sau khi nam diễn viên đăng bình luận hỏi fan trên Weibo rằng CNKI là gì. Trong khi đó với một nghiên cứu sinh, CNKI không phải thuật ngữ xa lạ, chính là trang web tra cứu tài liệu học thuật lớn nhất Trung Quốc. Cú lỡ lời này khiến nhiều netizen nghi ngờ về cái danh tiến sĩ của Địch Thiên Lâm và bắt đầu bóc mẽ. Sau đó, hàng loạt bài đăng tố Địch Thiên Lâm mua bằng tiến sĩ, gian lận và ăn cắp công sức người khác khiến dư luận sốc. Trong đó, bài luận của anh có hơn 40% nội dung là đạo của người khác. Không chỉ bài thi tiến sĩ và ngay cả thạc sĩ cũng có dấu hiệu đạo nhái tương tự, mà còn là ăn cắp từ người đồng nghiệp thân quen Trần Khôn. Việc phản bội, tước đoạt công sức của đồng nghiệp và gán ghép thành của mình khiến Địch Thiên Lâm bị tẩy chay. Địch Thiên Lâm bị bóc là tiến sĩ dởm vì một câu nói. Địch Thiên Lâm sau đó còn bị tố chuyện đi cửa sau để vào được Bắc Ảnh, vì vốn dĩ điểm đầu vào của anh rất thấp chứ không cao chạm nóc như anh khoe khoang trước đó. Hình ảnh học bá sụp đổ, Địch Thiên Lâm phải ra mặt xin lỗi và bị tước cả bằng tiến sĩ. Sự việc ồn ào chưa từng có này khiến sự nghiệp của nam diễn viên 8X đi tong. Sau 5 năm kể từ vụ thị phi,
Địch Thiên Lâm hoàn toàn biến mất khỏi showbiz. Các dự án phim đã quay của anh đều bị cất kho, hoặc nếu phát sóng thì Địch Thiên Lâm bị xóa mặt, thay bằng người khác. May mắn là trong thời điểm bị tẩy chay, Tân Chỉ Lôi vẫn bên cạnh, không bỏ rơi anh. Ấy vậy mà Địch Thiên Lâm tiếp tục là kẻ dối trá, lén lút ngoại tình sau lưng cô. Vào Valentine năm 2023, Địch Thiên Lâm đón lễ cùng Tân Chỉ Lôi, thế nhưng ngay sau đó lại đi hẹn hò với cô gái khác và bị chụp ảnh lại. Trang Sohu mỉa mai Địch Thiên Lâm là bậc thầy phản bội, với khả năng quản lý thời gian tuyệt vời, có thể nói với nhân cách không mấy tốt đẹp bị phanh phui. Địch Thiên Lâm xem như hết duyên với showbiz dù diễn xuất giỏi đến đâu. Địch Thiên Lâm tan nát sự nghiệp vẫn ngang nhiên ngoại tình.